Phùng Thiệu Phong bị trầm cảm sau khi ly hôn. Mẹ chồng tặng Triệu Lệ Dĩnh biệt thự để cầu hòa. Phản ứng của cô thật bá đạo. Mẹ của Phùng Thiệu Phong đã tặng cho Triệu Lệ Dĩnh một căn biệt thự trị giá 100 triệu nhân dân tệ để đổi lấy sự hòa giải. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã từ chối và nói rằng không cần đền bù về vật chất. Sinh ra ở vùng quê, bà đã phá bỏ định kiến của những người giàu có và đưa ra hai điều kiện lớn. Độc lập về tài sản trước hôn nhân và hoãn đám cưới, thể hiện thái độ độc lập của mình với quan niệm hôn nhân không cần thỏa hiệp, từ việc bị chế giễu là vật chất trở thành nữ hoàng kinh doanh. Cuộc chiến ly hôn này đã kết thúc bằng cô bé lọ lem viết lại kịch bản cuộc đời, đánh dấu sự trưởng thành của người phụ nữ trong thời đại mới. Phùng Thiệu Phong được tiết lộ đã mắc chứng trầm cảm sau khi ly hôn. Để giành lại con dâu, mẹ chồng đã chi 100 triệu nhân dân. Câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh được khen ngợi là bá đạo. Cuộc khủng hoảng ly hôn kéo dài nhiều năm này không chỉ phản ánh sự mong manh của hôn nhân người nổi tiếng mà còn bộc lộ mâu thuẫn sâu sắc giữa khái niệm gia đình và sự phát triển cá nhân. Năm 2018, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh gặp nhau qua một bộ phim truyền hình, kết hôn vào tháng 10 cùng năm và chào đón con trai Tường Tường vào năm 2019. Cả hai đều tự nhận mình là cặp đôi cùng vợ. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn thừa nhận trong một chương trình tạp kỹ rằng tôi cần phải xin phép Triệu Lệ Dĩnh trước khi bày đồ đạc vào nhà. Sự tương tác ngọt ngào của họ khiến người khác phải ghen tị. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân này chỉ kéo dài được 3 năm. Mâu thuẫn cốt lõi xuất phát từ sự khác biệt về hoàn cảnh gia đình và mối quan hệ giữa mẹ chồng và nàng dâu ngày càng xấu đi. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra ở trong khi Phùng Thiệu Phong xuất thân từ gia đình giàu có. Mẹ anh luôn có thái độ tiêu cực với cuộc hôn nhân này, cho rằng Triệu Lệ Dĩnh không xứng đáng với con trai bà. Phùng Thiệu Phong bị cáo buộc lại con trai cưng của mẹ, và vẫn chịu ảnh hưởng từ mẹ sau khi kết hôn. Triệu Lệ Dĩnh không muốn từ bỏ sự nghiệp để trở về với gia đình, dẫn đến mâu thuẫn ngày càng leo thang. Vào tháng 4 năm 2021, hai bên chính thức tuyên bố ly hôn vì ở ngày càng xa nhau. Nhưng cư dân mạng đã đào lại được tin nhắn của Triệu Lệ Dĩnh vào tháng 1 năm 2021 rằng nếu không thể sống chung được nữa, chúng ta đừng sống chung nữa, có vẻ như đây là một dấu hiệu sớm. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong rơi vào vực thẳm, anh nhiều lần bị chụp ảnh với tâm trạng chán nản, chỉ quanh quẩn trong nhà, thậm chí phải tạm dừng sự nghiệp diễn xuất. Vào tháng 7 năm 2020 tiết lộ anh bị trầm cảm vì ly hôn và thừa nhận rằng rất khó để thoát khỏi trạng thái u ám này. Để cứu con trai, mẹ Phùng đã hạ mình tặng cho Triệu Lệ Dĩnh một căn biệt thự trị giá 100 triệu nhân dân tệ và hứa sẽ tổ chức lễ cưới một lần nữa. Ngôi nhà sang trọng đã được mua toàn bộ và quyền sở hữu thuộc về người phụ nữ, điều này cho thấy sự chân thành của cô ấy. Phùng Thiệu Phong đã liên lạc riêng với Triệu Lệ Dĩnh, chủ động mở cửa xe, xách túi và chăm sóc đứa trẻ, nhưng người phụ nữ này vẫn không chịu nhượng bộ. Trước lời đề nghị của mẹ chồng cũ, Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện thái độ hoàn toàn khác. Vào tháng 7 năm 2023, cô đã trực tiếp từ chối ngôi nhà sang trọng này với lý do tôi xuất thân từ quê lên, tự mình lao động, không cần đền bù về vật chất. Vào tháng 1 năm 2025, có điều kiện bắt buộc, biệt thự là tài sản trước hôn nhân và một lễ cưới lại. Động thái này được hiểu là trao đổi lợi ích để lấy quyền tự chủ trong hôn nhân. Mặc dù cả hai vẫn giữ mối quan hệ bạn bè. Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ thừa nhận chuyện quay lại với nhau và tập trung nhiều hơn vào việc đầu tư phim ảnh, truyền hình và phát triển sự nghiệp độc lập. Sự việc này phản ánh sự thật tàn khốc của hôn nhân trong ngành giải trí. Mẹ của Phùng Thiệu Phong đã can thiệp vào cuộc hôn nhân với lý do bình đẳng, phơi bày những hạn chế của quan niệm truyền thống về sự lựa chọn của cá nhân. Sự lột xác của Triệu Lệ Dĩnh từ cô bé lọ lem thành nữ doanh nhân, chứng minh rằng hôn nhân không phải là đích đến duy nhất của phụ nữ. Vào những ngày đầu sau khi ly hôn, cô bị cáo buộc lại vật chất, nhưng giờ đây cô được khen ngợi là tỉnh táo. Định hướng dư luận đã thay.
Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã hợp tác 5 lần. Không hề có sự cạnh tranh nào trong 4 lần đầu tiên. Tình yêu có thể đến muộn nhưng sẽ không bao giờ vắng mặt. Nếu hôm nay có người nói rằng kiếp trước mình đã cứu được Ngân Hà, chắc chắn là Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Cả hai đã thông báo về cuộc hôn nhân của mình trên các trang mạng xã hội vào sáng nay và mọi người từ khắp cả nước đã gửi lời chúc phúc. Thật đáng ghen tị. Người đàn ông thì tài năng còn người phụ nữ thì xinh đẹp, một sự kết hợp hoàn hảo. Ngay sau khi cả hai chính thức công bố tin tức, thông tin chi tiết về mối quan hệ của họ đã được nhiều người tiết lộ muộn màng. Thì ra ngay từ khi hai người hợp tác trong bộ phim Tây Du Ký, Nữ Quốc, đã có người nhìn thấy hai người đi cạnh nhau rất gần. Trong bộ phim này, hai người lần lượt vào vai Đường Tắt rất nhiều cảnh đối đầu nên hầu hết mọi người khi đó không nghĩ theo hướng đó và không chú ý quá nhiều đến nó. Trên thực tế, từ rất lâu trước bộ phim Tây Du Ký, Nữ Vương Thiên Quốc, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã từng đóng chung một vở kịch nhiều lần. Chỉ là mặc dù hai người đã cùng chung một đội nhiều lần, nhưng chưa từng đối đầu với nhau. Nếu không thì thông báo chính thức có lẽ đã được đưa ra từ nhiều năm trước rồi. Lần đầu tiên xuất hiện là trong bộ phim truyền hình Khóa Thanh Thu năm 2009. Khi đó, Phùng Thiệu Phong là thiếu gia của nam chính, còn Triệu Lệ Dĩnh chỉ là người hầu bên cạnh bà xã. Mặc dù hai người có nhiều cảnh quay chung nhưng không có bất kỳ lời thoại trực tiếp nào. Cũng trong năm 2009, cả hai cùng xuất hiện trong một bộ phim truyền hình khác cùng thời điểm là phim truyền hình Nghĩa A Couple, nhưng họ thậm chí còn có ít tương tác hơn trong bộ Lệ Dĩnh là người mẹ trẻ của nam chính Phùng Thiệu Phong. Nên vai diễn của Triệu Lệ Dĩnh chỉ xuất hiện trong ký ức và thuộc về thời gian và không gian khác với nam chính do Phùng Thiệu Phong thủ vai. Hai người họ không xuất hiện chung trong một khung hình và cũng không có cảnh quay nào cùng nhau. Thậm chí có thể họ đã gia nhập phi hành đoàn vào những thời điểm khác nhau, vì vậy họ đã bỏ lỡ nhau. Thật đáng tiếc. Tiếp theo là bộ phim truyền hình về tiệc cưới, trong đó Phùng Thiệu Phong là mối tình đầu của nữ chính, hay theo cách nói ngày nay là nam phụ khốn khổ và là lốp xe dự phòng vĩnh cửu. Triệu Lệ Dĩnh vào vai con gái của đồng nghiệp nữ chính. Cả hai đều có rất nhiều cảnh quay, nhưng một lần nữa, họ không có cảnh quay nào cạnh tranh. Và thậm chí số lần họ xuất hiện trong cùng một khung hình cũng rất ít. Đây quả thực là số phận của cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh có thể vào vai mẹ hoặc con, không có khoảng cách thế hệ giữa họ. Bộ phim cuối cùng mà chúng ta bỏ lỡ là Cung đấu màn hạt châu, tác phẩm nổi tiếng của chú Phùng Thiệu Phong, được mọi người biết đến. Bộ phim này đã giúp Phùng Thiệu Phong và Dương Mịch nổi tiếng, nhưng ít người nhớ đến Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Lệ Dĩnh thực ra chỉ vào một vai nhỏ tên là Lily trong bộ phim này. Người được giới thiệu với hoàng đế như một mỹ nhân và được giao nhiệm vụ ám sát hoàng đế, nhưng cô đã sớm bị giết. Mặc dù ngoại hình của anh rất ấn tượng nhưng vai trò của anh lại rất hạn chế. Một lần nữa, không có sự xuất hiện chung khung hình hay sự cạnh tranh nào với Phùng Thiệu Phong. Kể cả khi cảnh quay được thực hiện riêng lẻ, điều đó có thể không xảy ra với đoàn làm phim. Cuốn cuối cùng là Tây Du Ký, Vương quốc phụ nữ. Lần này, hai người không chỉ có nhiều cảnh đối đầu mà còn có nhiều cảnh giàu cảm xúc trong vở kịch. Có rất nhiều trường hợp nam nữ diễn viên yêu nhau trong quá trình quay phim. Suy cho cùng, để đóng tốt một vai diễn, bạn phải trở thành vai diễn đó. Tuy nhiên, diễn viên rất dễ vào vai và thoát khỏi vai diễn một cách nhanh chóng, nên không có nhiều diễn viên nam và nữ có thể kết hôn. Những người nổi tiếng hơn có lẽ là Đặng Siêu và Tôn Lệ, Trần Hiểu và Trần Nghiên Hy, và bây giờ là Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Vì vậy, tình yêu tốt đẹp có thể đến muộn nhưng sẽ không bao giờ vắng mặt. Tôi chúc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có một cuộc hôn nhân hạnh phúc và sớm có con. Tôi rất mong chờ những tác phẩm mới của họ và thật tuyệt nếu họ có thể hợp tác cùng nhau. Meo meo. Câu chuyện hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh là hình ảnh thu nhỏ về những thăng trầm của ngành giải trí. Khi mâu thuẫn giữa mẹ chồng và nàng dâu, những cá nhân đang xen vào nhau, sự mong manh của hôn nhân sẽ bị phơi bày.
Câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh có thể cung cấp một câu trả lời khác cho phụ nữ thời đại mới. Tình yêu cần bình đẳng, hôn nhân không cần thỏa hiệp, sự độc lập và lòng tự trọng mới là sự tự tin vĩnh cửu.